Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô Giang sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 làm đề tham khảo kỳ thi tuyển học sinh vào lớp 10 năm học 2026-2027, bộ môn toán của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đồng Nai. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào bài. Bài 1. Giải phương trình x bình trừ 2x trừ 8 bằng 0. Ở phần 1 của bài 1 thì phương trình x bình trừ 2x trừ 8 bằng 0 có hệ số a bằng 1, hệ số b bằng âm 2. Như vậy chúng ta đi tính b phẩy bằng âm 1 và hệ số c bằng âm 8. Như vậy chúng ta tính delta phẩy bằng b phẩy bình trừ đi ac. Vậy bằng trừ 1 bình trừ đi 1 nhân với trừ 8. Vậy bằng 1 cộng với 8 thì kết quả bằng 9, lớn hơn 0. Số 9 là số chính phương nên tính căn bậc 2 của delta phẩy bằng căn bậc 2 của 9 thì bằng 3. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. Ta thay số vào. Trừ b phẩy là trừ của trừ 1 cộng căn delta phẩy tức là cộng với 3 chia cho a ở đây bằng 1. Trừ của trừ 1 là 1, 1 cộng với 3 là 4 trên 1 thì kết quả bằng 4. x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a. Vậy bằng trừ của trừ 1 rồi trừ 3 trên 1. Tức là bằng 1 trừ đi 3 thì kết quả bằng trừ 2. Ta sang phần 2 nhỏ của bài 1 là giải hệ phương trình 2x trừ y bằng 8, x cộng 3y bằng 11. Ta nhận xét thấy hai phương trình của hệ này có hệ số của ẩn y. Về dấu là nó trái nhau nhưng nó chưa đối nhau. Do đó chúng ta thực hiện nhân phương trình 1 với 3. Ta được 6x trừ 3y bằng 24. Và phương trình 2 giữ nguyên là x cộng 3y bằng 11. Lúc này ta được hệ số của ẩn y đối nhau. Do đó chúng ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau vế với vế. Thì ta được 7x bằng 35. Ta chọn phương trình đơn giản để tính y. Thì ta chọn phương trình thứ nhất là 2x trừ y bằng 8. Là phương trình dễ tính y hơn cả. Ở phương trình 1 7x bằng 35 thì x bằng 35 trên 7. Thì kết quả bằng 5. Ở phương trình 2 ta thực hiện chuyển vế thì được y bằng 2x trừ 8, sau đó chúng ta thực hiện thay x bằng 5 thì y bằng 2 nhân 5 trừ đi 8. Tức là 10 trừ 8 bằng 2. Ta trả lời. Vậy hệ phương trình có nghiệm duy nhất đó là cặp số xy bằng 5, 2. Ta sang phần thứ 3 của bài 1. Giải bớt phương trình 2x cộng 6 nhỏ bằng 0. Đầu tiên chúng ta thực hiện chuyển vế số 6 sang vế phải thì ta được trừ 6. Sau đó thực hiện chia cả hai vế cho 2 thì được 2x trên 2 nhón bằng trừ 6 trên 2, tức là x nhón bằng trừ 3. Vậy nghiệm của bất phương trình này chính là x nhón bằng trừ 3. Ta sang bài 2 một điểm. Phần 1. Tính giá trị biểu thức a bằng căn bậc 2 của 16 cộng với căn bậc 3 của âm 8. Như vậy ở câu 1 muốn tính giá trị của biểu thức a, chúng ta sẽ viết 16 dưới dạng bình phương của một số và âm 8 dưới dạng lập phương của một số. Như vậy biểu thức a bằng căn bậc 2 của 4 bình phương cộng với căn bậc 3 của âm 2 mũ 3. Bây giờ chúng ta thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn thì căn bậc 2 của 4 bình là 4. Còn căn bậc 3 của âm 2 tất cả lập thì bằng trừ 2. Như vậy 4 cộng với trừ 2 chính là 4 trừ đi 2 thì còn 2. Như vậy ở câu 1 chúng ta kết luận là vậy a bằng 2.
Bây giờ chúng ta sang câu 2. Biểu thức P bằng 1 trên căn x cộng 1 trừ đi 1 trên x cộng căn x, tất cả chia cho căn x trừ 1 trên mẫu là x cộng với 2 căn x cộng 1 với x lớn 0, x khác 1. Chúng ta sẽ thực hiện hai việc. Việc thứ nhất là rút gọn biểu thức P, sau đó so sánh P với 1. Ta vào ý thứ nhất của câu 2 này. Đầu tiên ta thực hiện rút gọn biểu thức P. Với x lớn 0, x khác 1 thì ta có biểu thức P bằng, trong ngoặc thứ nhất là 1 trên căn x cộng 1 trừ đi 1 trên x cộng căn x, chia cho phân thức tử là căn x trừ 1, mẫu là x cộng 2 căn x cộng 1. Đầu tiên chúng ta thực hiện ở trong ngoặc trước, thì lúc này chúng ta thực hiện quy đồng. Vậy phải phân tích mẫu thứ hai thành nhân tử. Vậy phân thức thứ nhất là 1 trên căn x cộng 1 trừ đi phân thức thứ hai là 1 trên, lấy căn x làm nhân tử chung còn căn x cộng 1, chia cho căn x trừ 1 trên x cộng 2 căn x cộng 1, nó chính là hàng đẳng thức căn x cộng 1 tất cả bình. Ở cái ngoặc thứ nhất chúng ta thực hiện quy đồng, mẫu thức chung là căn x thừa số với căn x cộng 1. Thế thì tử thứ nhất là 1 nhân với thừa số phụ của nó là căn x, rồi trừ đi 1, chia cho một phân thức tức là nhân với nghịch đạo của phân thức ấy. Rồi chúng ta nhân với căn x cộng 1 tất cả bình, dưới mẫu là căn x trừ 1. Rồi chúng ta thực hiện như sau. Bằng trên tử là căn x trừ 1 nhân với căn x cộng 1 tất cả bình, dưới mẫu là căn x thừa số với căn x cộng 1 thừa số với căn x trừ 1. Chúng ta thực hiện rút gọn tử và mẫu với cái nhân tử chung của chúng. Thì trên tử và mẫu cùng chia hết cho căn của x trừ 1 thừa số với căn của x cộng 1. Như vậy P bằng trên tử còn lại căn x cộng 1, dưới mẫu còn lại căn x. Như vậy P bằng căn x cộng 1 trên căn x với điều kiện x lớn 0 và x khác 1. Ta sang ý thứ hai là so sánh P với 1. Thế thì với x lớn 0, x khác 1 thì ta có P bằng căn x cộng 1 trên căn x. Chúng ta sẽ tách ra thành căn x trên căn x cộng với 1 trên căn x. Căn x trên căn x chính là 1. Như vậy nó bằng 1 cộng với 1 trên căn x. Thì đề bài cho x lớn 0 và x khác 1. Do đó cái phân thức 1 trên căn x là xác định và lớn 0. Vậy 1 cộng với 1 trên căn x chắc chắn lớn hơn 1, vì x lớn 0 và x khác 1. Chúng ta kết luận bài toán này như sau. Với x lớn 0 và x khác 1 thì ta có biểu thức P lớn hơn 1. Ta sang bài 3, 2,5 điểm. Phần 1 là vẽ đồ thị hàm số y bằng trừ 2x bình. Phần 2 là biết rằng phương trình x bình cộng 3x trừ 8 bằng 0 có hai nghiệm là x1, x2. Không giải phương trình. Tính giá trị của biểu thức M bằng x1 bình, x2 cộng với x1, x2 bình. Ý thứ ba trong đề là một nhóm bạn bè cùng tham gia khởi nghiệp. Họ cùng góp tổng số vốn là 400 triệu đồng với số tiền mỗi người phải nộp là như nhau. Đến khi thực hiện dự án có thêm một người cùng tham gia. Vì tổng số tiền không đổi nên số tiền mỗi người phải đóng góp giảm đi 20 triệu đồng. Hỏi rằng nhóm bạn trẻ ban đầu có bao nhiêu người? Chúng ta đi vào giải phần thứ nhất là vẽ đồ thị hàm số y bằng trừ 2x bình. Thì đầu tiên chúng ta lập bảng giá trị. Ta lấy x các giá trị là trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2. Ta tính các giá trị tương ứng của y. Thì x bằng 0 thì y bằng 0, x bằng 1 thì y bằng trừ 2, x bằng 2 thì 2 bình là 4 nhân 2 là 8, như vậy bằng trừ 8. Lấy đối xứng qua thì tại x bằng trừ 1, y bằng trừ 2, và tại x bằng trừ 2, y bằng trừ 8. Vậy đồ thị hàm số y bằng trừ 2x bình là parabol đi qua các điểm như sau. Thứ nhất là điểm O tọa độ 00. Rồi điểm có tọa độ 1 trừ 2.
điểm có tọa độ trừ 1, trừ 2, điểm có tọa độ 2, trừ 8 và điểm có tọa độ trừ 2, trừ 8. Ta xác định các điểm mà đồ thị đi qua rồi vẽ parabol đi qua các điểm đó. Như vậy trong cái đồ thị này thì chúng ta nhận thấy OI là trục đối xứng của parabol y bằng trừ 2x bình. Điểm O tọa độ 00 là đỉnh của parabol. Đồ thị thì nằm phía dưới trục hoành OX vì hệ số A của nó bằng âm 2 nhỏ hơn 0. Ta sang phần 2. Thì ta nhận xét thấy phương trình ở phần 2 là x bình cộng 3x trừ 8 bằng 0, có A và C trái dấu, như vậy chắc chắn phương trình có hai nghiệm phân biệt. Từ đó chúng ta sử dụng hệ thức VS để tính toán. Như vậy phương trình x bình cộng 3x trừ 8 bằng 0 có A bằng 1 lớn 0 và C bằng trừ 8 nhỏ hơn 0. Nên tích AC nhỏ hơn 0. Từ đó ta suy ra delta lớn 0 nên phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Như vậy theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ b trên A. Thay số vào thì bằng trừ 3 phần 1. Kết quả bằng trừ 3. Còn x1 nhân với x2 thì bằng c trên A. Tức là bằng trừ 8 phần 1. Kết quả bằng trừ 8. Bây giờ ta đi tính giá trị của biểu thức M. M bằng x1 bình x2 cộng với x1 x2 bình. Cả hai số hạng đều có thừa số chung là x1, x2. Như vậy ta rút thừa số chung x1, x2. Thì trong ngoặc còn lại là x1 cộng với x2. Thì chúng ta chỉ cần thay các cái giá trị của định lý VS vào. x1, x2 thì bằng trừ 1 nhân với x1 cộng với x2 là trừ 3. Chỗ này cô quên mất cái dấu ngoặc, các em để ý đánh thêm dấu ngoặc vào dưới. Trừ 1 nhân trừ 3 thì kết quả bằng 3. Nhớ là số trừ 3 phải nằm trong ngoặc. Như vậy M bằng 3. Ta sang phần 3 của bài này. Một nhóm bạn trẻ cùng tham gia khởi nghiệp. Họ cùng góp vốn, tổng số vốn là 400 triệu đồng với số tiền mỗi người phải nộp như nhau. Đến khi thực hiện dự án có thêm một người cùng tham gia. Vì tổng số tiền vốn không đổi nên số tiền mỗi người phải góp giảm đi 20 triệu đồng. Hỏi rằng nhóm bạn trẻ ban đầu có bao nhiêu người? Thì thông thường một bài toán đố, đề bài hỏi cái gì chúng ta gọi đó là x. Vậy chúng ta tóm tắt qua. Như vậy tổng số vốn chính là số người nhân với số tiền một người góp. Ta đi giải bài toán này. Đề bài hỏi rằng nhóm bạn trẻ ban đầu có bao nhiêu người? Như vậy chúng ta gọi số bạn trẻ ban đầu là x người. Số con người thì phải là nguyên dương. Do đó x phải thuộc tập hợp n sao. Đề bài cho tổng số vốn và chúng ta đã gọi số bạn trẻ ban đầu là x, cho nên tính số tiền ban đầu mỗi người phải góp chính là 400 chia cho x, đơn vị là triệu. Khi thực hiện dự án thì số người tham gia là x cộng 1 người, bởi vì họ thêm một người thôi. Khi đó mỗi người phải góp là ta lấy 400 chia cho x cộng 1 người, đơn vị là triệu đồng. Vì tổng số tiền vốn không đổi nên số tiền của mỗi người phải góp giảm đi 20 triệu đồng. Cho nên ta sẽ có phương trình như sau. Đó là 400 trên x trừ đi 400 trên x cộng 1 thì bằng 20. Phương trình này có mẫu thức chung là x thừa số với x cộng 1. Do đó ta được là 400 nhân x cộng 1 trừ đi 400x, dưới mẫu là x thừa số x cộng 1 thì bằng 20. Ta thực hiện nhân cả tử vào mẫu với x nhân x cộng 1 thì ta được 400x cộng 400 rồi trừ 400x là cái tử của phân thức trên á, thì nó bằng 20 nhân với x nhân với x cộng 1. Ta thực hiện biến đổi phương trình để đưa nó về dạng quen thuộc. Thì vế bên trái 400x trừ 400x triệt tiêu, còn lại 400 bằng 20x nhân với x cộng 1. Chúng ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho 20
thì 400 chia 20 còn lại là 20 bằng x nhân x cộng 1. Chúng ta thực hiện vừa nhân vừa chuyển vế thì ta được phương trình là x bình cộng x trừ 20 bằng 0. Về phương trình bậc 2 quen thuộc, a bằng 1, b bằng 1 và c bằng trừ 20. Lúc này chúng ta phải tính delta. Delta bằng b bình trừ 4ac bằng b là 1, như vậy là 1 bình trừ đi 4 nhân 1 nhân với trừ 20. Như vậy bằng 1 cộng với 80 thì nó bằng 81 lớn hơn 0. Và chúng ta tính căn của delta bằng căn của 81 thì bằng 9. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a. Như vậy bằng trừ 1 cộng với căn của delta là 9 chia 2a là 2 nhân 1. Như vậy là bằng 9 trừ 1 là 8 chia cho 2 thì được 4. Tương tự ta tính x2. Theo công thức thì x2 bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Vậy bằng trừ 1 trừ 9 trên 2 nhân 1. Trừ 1 trừ 9 là trừ 10 chia cho 2 thì được trừ 5. Thì x bằng 4 chúng ta chọn và x bằng âm 5 chúng ta loại vì không thỏa điều kiện. Ta trả lời vậy ban đầu nhóm bạn trẻ có 4 người. Ta sang bài 4, 1,5 điểm. Phần 1. Trong giờ thể dục, giáo viên ghi lại thời gian chạy cự ly 100m của 40 học sinh lớp 9A cho kết quả như sau. Chúng ta xem ở trong bảng. Câu hỏi: xác định tần số và tần số tương đối của nhóm 15 đến 17. Ta thực hiện giải bài toán như sau. Phần 1 là tần số của nhóm từ 15 đến 17 là, chúng ta nhìn vào bảng người ta thấy đó là con số 20. Như vậy n bằng 20. Ý thứ hai là tần số tương đối của nhóm 15, 17. Thì đầu tiên chúng ta tính tổng số học sinh tham gia chạy là n bằng 40 học sinh. Tần số tương đối của nhóm 15, 17 là F bằng n nhỏ trên n lớn nhân với 100%. Như vậy bằng 20 trên 40 nhân với 100%. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 50%. Ta sang phần 2 của bài 4. Là một hộp đựng 10 cái thẻ cùng loại, mỗi thẻ lần lượt được ghi một trong các số từ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai thẻ khác nhau ghi hai số khác nhau. Rút ngẫu nhiên một thẻ từ hộp nêu trên. Tính xác suất của biến cố A là số ghi trên thẻ rút được là một số chia hết cho 5. Chúng ta đi vào giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên chúng ta viết không gian mẫu. Đó là omega bằng từ 1 đến 10. Ta viết chi tiết ra từ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sau đó tính số phần tử của tập omega thì nó có 10 phần tử. Tiếp theo ta viết tập hợp A. Các số ghi trên thẻ được rút ra là một số chia hết cho 5. Như vậy bao gồm hai số 5 và 10. Số phần tử của tập hợp A này chính là Na bằng 2 phần tử. Từ đây chúng ta tính xác suất của biến cố A là, đó là biểu thức P của A thì bằng Na trên N omega. Ta thay số vào thì bằng 2 phần 10, rút gọn bằng 1 phần 5. Ta sang bài 5, 1,5 điểm. Phần 1. Đặt cái thang dài 4m sao cho đầu thang dựa vào tường, chân thang và chân tường cùng nằm trên mặt đất. Tham khảo như hình vẽ kèm theo. Muốn cái thang tạo với mặt đất một góc 65 độ thì chân thang phải cách chân tường bao nhiêu mét? Làm tròn đến chữ số thập phân thứ 2. Lúc này chúng ta thực hiện vẽ hình và giải bài toán như sau. Ta gọi thang là BC, dựa vào tường là AC và mặt đất là AB. Khi đề bài không nói năng gì về cái chuyện là AC vuông góc với BC thì chúng ta phải tự hiểu. Đây là trong thực tế thì tường thường xây vuông góc với mặt đất.
Do đó trong bài toán này chúng ta quy ước là tường xây vuông góc với mặt đất, tức là AC vuông góc với AB tại A. Do đó tam giác ABC vuông tại A nên ta tính cạnh góc vuông AB. Thì mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân với cốt góc kề. Do đó AB thì bằng BC nhân với cốt góc B. Chúng ta thay số vào thì bằng 4 nhân với cốt của 65 độ. Với yêu cầu của bài làm tròn kết quả đến chữ số thập phân thứ hai, cho nên chúng ta tính xấp xỉ bằng 1,69 m. Như vậy cần đặt chân thang B cách chân tường A một khoảng xấp xỉ là 1,69 m. Ta sang phần 2 của bài 5. Một con lăn sơn nước có dạng hình trụ với đường kính của đường tròn đáy là 5 cm và chiều dài là 23 cm, tham khảo hình vẽ kèm theo. Sau khi lăn đúng một vòng trên một bức tường phẳng thì con lăn tạo ra vết sơn có diện tích là bao nhiêu cm vuông? Lấy pi bằng 3,14. Chúng ta sẽ giải quyết bài toán như sau. Ta sang phần 2 của bài 5. Một con lăn sơn nước có dạng hình trụ với đường kính của đường tròn đáy là 5 cm và chiều dài là 23 cm, tham khảo hình vẽ kèm theo. Sau khi lăn đúng một vòng trên một bức tường phẳng thì con lăn tạo ra vết sơn có diện tích là bao nhiêu cm vuông? Lấy pi bằng 3,14. Chúng ta sẽ giải quyết bài toán như sau. Khi lăn một vòng thì con lăn tạo ra vết sơn có diện tích là diện tích xung quanh của lăn hình trụ. Do đó chúng ta đi tính diện tích xung quanh của hình trụ. Thì công thức là 2πrh thì nó bằng pi. 2 ta gắn với r cho vào một nhóm và nhân với h. Thì 2r chính là đường kính của cái con lăn này. Do đó nó bằng pi nhân d nhân h. Số pi ta thay bằng 3,14. D là đường kính của đường tròn đáy thì bằng 5. Và chiều cao h 23. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 361,1 đơn vị là cm vuông. Vậy khi lăn một vòng thì diện tích được sơn phủ khoảng 361,1 cm vuông. Bài 6 2 điểm. Cho tam giác ABC nhọn có AB nhọn AC nội tiếp đường tròn O. Các đường cao AD, BE, CF cắt nhau tại H. Câu hỏi 1. Chứng minh tứ giác AEHF nội tiếp đường tròn. Câu hỏi 2. Kẻ đường kính AQ của đường tròn O cắt cạnh BC tại Y. Gọi P là giao điểm của AH và EF. Chứng minh góc BAD bằng góc CAO. Câu 3 là chứng minh rằng tam giác AEP đồng dạng với tam giác ABI và PI song song với HQ. Cái phần A chứng minh một tứ giác nội tiếp nó tương đối dễ dàng nên cô không cần phân tích mà hướng dẫn luôn. Đầu tiên chúng ta chứng minh tứ giác AEHF nội tiếp đường tròn. Chỉ cần nhìn hình vẽ thôi ta đã thấy là có hai tam giác AEH và AFH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AH. Nó đưa về các bài toán quen thuộc chúng ta thường làm. Sau đó ta trình bày bài làm như sau. Ta có BECF là đường cao của tam giác ABC. Thì ta sẽ suy ra được BE vuông góc với AC tại E. Và CF vuông góc với AB tại F. Mà BE cắt CF tại điểm H. Từ ba điều trên thì ta sẽ suy ra được tam giác AEH và tam giác AFH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AH. Do đó tam giác AEH và tam giác AFH cùng nội tiếp đường tròn, đường kính là AH. Từ đây ta sẽ suy ra được 4 điểm AEFH cùng thuộc đường tròn, đường kính AH.
Vậy tứ giác AEHF nội tiếp đường tròn, đường kính AH. Chúng ta sang phần 2 là kẻ đường kính AQ của đường tròn O, cắt cạnh BC tại Y. Gọi P là giao điểm của AH và EF. Chứng minh góc BAD bằng góc CAQ. Muốn chứng minh góc BAD bằng góc CAQ thì ta đánh số là góc A1 và góc A2. Như vậy muốn chứng minh góc A1 bằng góc A2, ta chứng minh góc A1 cộng góc ABD bằng 90 độ và góc A2 cộng với góc Q1 bằng 90 độ, và chứng minh góc ABD bằng góc Q1. Tức là để chứng minh A1 bằng A2, ta chứng minh rằng hai góc A1 và A2 cùng phụ với hai cái góc bằng nhau. Góc A1 cộng với góc ABD bằng 90 độ là do cái tam giác ADB nó vuông tại D. Tam giác này vuông là do AD là đường cao của tam giác ABC. Ta sang ý thứ hai là chứng minh góc A2 cộng góc Q1 bằng 90 độ. Muốn góc A2 cộng Q1 bằng 90 độ thì ta phải có tam giác ACQ vuông tại C. Mà tam giác ACQ vuông tại C bởi vì góc ACQ bằng 90 độ thì đây chính là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AQ. Ý thứ ba là ta chứng minh góc ABD bằng góc Q1. Thì nhìn hình vẽ đã tô màu lên rồi, chúng ta nhìn rất là dễ thấy. Ta thấy góc ABD và góc Q1 là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AC của đường tròn tâm O. Vậy từ đây chúng ta đã phân tích xong cái cách chứng minh góc BAD bằng góc CAQ. Và bây giờ chúng ta đi vào trình bày bài làm. Ta đi theo nhánh thứ nhất là ta có tam giác ADB vuông tại D, do AD là đường cao của tam giác ABC. Tam giác vuông thì suy ra tổng hai góc nhọn bằng 90 độ, tức là ta suy ra góc A1 cộng góc ABD bằng 90 độ. Ta gọi đây là điều số 1. Ta sang nhánh thứ hai là ta có góc ACQ bằng 90 độ, vì đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính AQ. Nên ta suy ra tam giác ACQ là tam giác vuông tại C. Từ đó ta suy ra hai góc nhọn phụ nhau, chính là suy ra góc A2 cộng với góc Q1 bằng 90 độ. Ta gọi đây là điều số 2. Ta sang nhánh thứ ba. Mặt khác, góc ABD thì bằng góc Q1. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AC của đường tròn O. Đây ta gọi là điều số 3. Thì lúc này từ 1, 2 và 3 ta sẽ suy ra được góc A1 bằng góc A2. Và chúng ta viết đầy đủ tên theo yêu cầu của đề bài. Thì hay là góc BAD bằng góc CAQ. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang phần 3. Chứng minh rằng tam giác AEP đồng dạng với tam giác ABI và PI song song với HQ. Ta vào ý thứ nhất là chứng minh tam giác AEP đồng dạng với tam giác ABI. Để chứng minh hai tam giác đồng dạng, thông thường chúng ta hay chọn trường hợp góc góc. Thì ở đây ta nhìn thấy ngay góc PAE bằng góc BAI. Góc PAE chính là góc A2 cộng với góc A3. Còn góc BAI thì chính là góc A1 cộng với góc A3. Vừa rồi chúng ta đã chứng minh được góc A1 và góc A2 bằng nhau. Do đó điều này rất là dễ dàng để suy ra được góc PAE bằng góc BAI. Tiếp theo chúng ta sang cái cặp góc thứ hai. Đó chính là chứng minh góc AEP bằng góc ABI. Để chứng minh góc AEP bằng góc ABI thì ta chứng minh rằng góc AEP cộng với góc CEF bằng 180 độ.
Tức là chúng ta chứng minh hai góc này cùng bù với góc thứ ba. Thì ta thấy góc AEP và góc CEF tổng bằng 180 độ vì đây là hai góc kề bù. Còn góc thứ hai là góc ABI cộng với góc CEF bằng 180 độ. Nếu như cái tứ giác BCEF nội tiếp thì trong tứ giác nội tiếp tổng hai góc đối bằng 180 độ. Mà muốn tứ giác BCEF nội tiếp thì chúng ta sẽ đi tìm cách chứng minh 4 đỉnh BCEF thuộc một đường tròn, đường kính là BC. Thì cũng tương tự như bài trên thì chúng ta thấy là để chứng minh 4 điểm BCEF thuộc đường tròn đường kính BC thì ta đi chứng minh tam giác BEC và tam giác BFC là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền BC. Điều này rất là dễ dàng bởi vì BE vuông góc với AC và CF thì vuông góc với AB. Do đề bài cho BE và CF là hai đường cao của tam giác ABC. Như vậy chúng ta đã phân tích xong và tìm ra được cách chứng minh hai tam giác AEP và tam giác ABI đồng dạng với nhau. Bây giờ chúng ta đi vào trình bày bài. Cái ý thứ nhất của câu 3 là chứng minh tam giác AEP đồng dạng tam giác ABI. Ta có tam giác BEC và tam giác BFC là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là BC. Lý do là BE và CF là hai đường cao của tam giác ABC. Do đó các điểm BCEF nằm trên đường tròn, đường kính là BC. Nên tứ giác BCEF nội tiếp đường tròn, đường kính BC. Tứ giác nội tiếp thì chúng ta suy ra tổng các góc đối của nó bằng 180 độ. Ở đây ta chọn là góc ABI cộng với góc CEF bằng 180 độ. Lý do là tổng hai góc đối của tứ giác nội tiếp. Mà góc AEP cộng với góc CEF cũng bằng 180 độ. Vì đây là hai góc kề bù. Do đó từ hai đẳng thức trên ta sẽ suy ra được góc AEP bằng góc ABI. Lý do là hai góc cùng bù với góc CEF. Tiếp theo ta đi sang nhánh thứ hai của sơ đồ phân tích. Ta lại có góc PAE bằng góc A2 cộng góc A3. Góc BAI thì bằng góc A1 cộng góc A3. Mà góc A1 thì bằng góc A2. Như vậy từ ba điều này ta sẽ suy ra được góc PAE bằng góc BAI. Xét tam giác AEP và tam giác ABI. Có góc PAE bằng góc BAI. Ta chứng minh ở trên. Và góc AEP bằng góc ABI cũng do chứng minh trên. Từ đây ta có thể kết luận là vậy tam giác AEP đồng dạng với tam giác ABI theo trường hợp góc góc. Như vậy ý thứ nhất của câu 3 chúng ta đã giải quyết xong. Bây giờ chúng ta sẽ tìm cách chứng minh PI song song với HQ. Để chứng minh PI song song với HQ, chúng ta sẽ sử dụng định lý Talet đảo trong tam giác AHQ nếu có tỷ số AP trên AH bằng AI trên AQ. Muốn chứng minh AP trên AH bằng AI trên AQ, chúng ta thực hiện đổi chung tỷ. Tức là ta cần có AP trên AI thì bằng AH trên AQ. Muốn chứng minh tỷ số AP trên AI bằng AH trên AQ, chúng ta sẽ thông qua một tỷ số trung gian. Tức là ta chứng minh AP trên AI bằng AE trên AB và chứng minh AE trên AB bằng AH trên AQ. Như vậy để chứng minh cái tỷ số AP trên AI bằng AH trên AQ, chúng ta thông qua tỷ số trung gian đó là AE trên AB.
Ý thứ nhất là chứng minh AP trên AI bằng AE trên AB. Thì ta sẽ đi vào chứng minh cái tam giác AEP đồng dạng với tam giác ABI. Thì hai tam giác này chúng ta vừa chứng minh nó đồng dạng ở ý thứ nhất của câu 3. Sang ý thứ hai là chứng minh AE trên AB bằng AH trên AQ. Thì ta đi chứng minh tam giác AEH đồng dạng với tam giác ABQ. Muốn chứng minh tam giác AEH đồng dạng tam giác ABQ thì ta chứng minh góc HAE bằng góc BAQ. Thì cái điều này chúng ta đã chứng minh ở câu 2. Và ta cần chứng minh thêm góc AEH bằng góc ABQ bằng 90 độ. Góc AEH bằng 90 độ bởi vì BE là đường cao của tam giác ABC. Còn góc ABQ bằng 90 độ vì đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AQ. Như vậy chúng ta đã phân tích và tìm được ra cách chứng minh PI song song với HQ. Và bây giờ chúng ta đi vào trình bày bài làm. Ta có góc APQ bằng 90 độ vì là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính AQ. Góc AEH bằng 90 độ bởi vì BE vuông góc với AC tại E. Và H thì thuộc BE. Nên góc AEH bằng góc ABQ bởi vì cùng bằng 90 độ. Như vậy chúng ta đã chuẩn bị xong để chứng minh tam giác AEH đồng dạng với tam giác ABQ. Do đó chúng ta đi vào xét tam giác AEH và tam giác ABQ. Có góc AEH bằng góc ABQ bằng 90 độ. Do chúng ta vừa chứng minh xong. Góc HAE bằng góc BAQ. Do chúng ta đã chứng minh ở câu 2. Như vậy hai tam giác có hai cặp góc tương ứng bằng nhau thì chúng sẽ đồng dạng. Do đó ta kết luận là tam giác AEH đồng dạng với tam giác ABQ theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ, tức là ta suy ra tỷ số AE trên AB bằng AH trên AQ. Mà tam giác AEP đồng dạng với tam giác ABI. Do đã chứng minh ở phần 3. Từ đây ta suy ra tỷ số AP trên AI bằng AE trên AB. Hai tam giác đồng dạng thì các cạnh tương ứng tỷ lệ. Rồi. Từ đây ta sẽ suy ra được tỷ số AP trên AI bằng tỷ số AH trên AQ bởi vì hai tỷ số này cùng bằng AE trên AB. Từ cái tỷ số AP trên AI bằng AH trên AQ chúng ta thực hiện đổi chung tỷ thì ta được AP trên AH bằng AI trên AQ. Bây giờ ta vào xét tam giác AHQ có cái tỷ số AP trên AH bằng AI trên AQ. Và chúng ta vừa chứng minh được ở đây điểm P thuộc AH và điểm I thì thuộc vào AQ. Nên ta suy ra PI song song với HQ theo định lý Talet đảo. Đây là điều phải chứng minh cuối cùng của bài này. Như vậy bài hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.